cánh cửa nhớ bà. Ngày cháu còn thấp bé, cánh cửa có hai then, cháu chỉ cài then dưới, nhờ bà cài then trên. Mỗi năm cháu lớn lên, bà lưng còng cắm cúi, cháu cài được then trên, bà chỉ cài then dưới. Nay cháu về nhà mới, bao cánh cửa ô trời. Mỗi lần tay đẩy cửa, lại nhớ bà khôn nguôi. Bài thơ Lũy Tre. Mỗi sớm mai thức dậy, lũy tre xanh rì rào, ngọn tre cong gọng vó, kéo mặt trời lên cao. Những trưa đồng đầy nắng, trâu nằm nhai bóng râm, tre bần thần nhớ gió, chợt về đầy tiếng chim. Mặt trời xuống núi ngủ, tre nâng vầng trăng lên. Sao, sao treo đầy cành, suốt đêm dài thắp sáng. Bỗng gà lên tiếng gáy, xôn xao ngoài lũy tre. Đêm chuyển dần về sáng, mầm măng đợi nắng về. Nù na nù nóng, đánh trống phất cờ, mở cuộc thi đua, thi chân đẹp đẽ, chân ai sạch sẽ, gót đỏ hồng hào, không bẩn tí nào, được vào đánh trống. Đồng dao bịt mắt bắt dê, một bầy trẻ nhỏ bịt mắt bắt dê, dê vấp bờ hè, ngã cành bốn vó. Mọi người cười rộ, cố đuổi vòng quanh, dê chạy thật nhanh, túm ngay một chú. Đi cầu đi quán, đi bán lợn con, đi mua cái son, đem về đun nấu, mua quả dưa hấu, về biếu ông bà, mua một đàn gà, về cho ăn thóc, mua lược chải tóc, mua cặp gài đầu. Đi mau về mau, kẻo trời sắp tối. Bài thơ Bạn mới đến trường. Bạn mới đến trường, hãy còn nhút nhát, em dạy bạn hát, rủ bạn cùng chơi. Cô thấy cô cười, cô khen đoàn kết. Chim chích bông, bé tẹo teo, rất hay trèo, từ cành na qua cành bưởi sang bụi chuối. Em vẫy gọi, chích bông ơi, luống rau tươi, sâu đang phá, chim xuống nhá, có thích không? Chú chích bông liền xà xuống, bắt sâu cùng và luôn miệng.